Tỉnh Thừa Thiên Huế trở thành thành phố trực thuộc Trung ương là cơ hội để Huế khôi phục vị thế đã có, từng bước sánh ngang với Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 15, đã biểu quyết thông qua nghị quyết thành lập thành phố Huế trực thuộc Trung ương. Với 458 trên 461 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 95,62% tổng số đại biểu Quốc hội. Quốc hội quyết nghị thành lập thành phố Huế là thành phố trực thuộc Trung ương trên cơ sở toàn bộ diện tích tự nhiên là 4.947,11 km² và quy mô dân số 1.236.393 người của tỉnh Thừa Thiên Huế. Thành phố Huế giáp thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam, tỉnh Quảng Trị, giáp Lào và Biển Đông. Nghị quyết này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2025. Như vậy, từ thời điểm đó, Việt Nam sẽ có 6 thành phố trực thuộc Trung ương, gồm Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng, thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ và thành phố Huế. Việc thành lập thành phố Huế sẽ là động lực để chính phủ, cấp ủy và chính quyền địa phương triển khai thực hiện các quy hoạch, chương trình phát triển đô thị đã được phê duyệt, có phương hướng và kế hoạch đầu tư, phát triển cụ thể nhằm tăng cường chất lượng đô thị, phát triển nhanh, mạnh và bền vững kinh tế đô thị. Từ đó từng bước nâng cao thu nhập bình quân đầu người và các chỉ tiêu phát triển khác trên địa bàn thành phố Huế. Nếu quý vị và các bạn thấy video này của Hồ Sơ TV có nhiều thông tin và hữu ích cũng như truyền tải nhiều thông điệp xác đáng thì hãy bình luận, chia sẻ và bấm thích video. Ngoài ra hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV để đón nhận những video mới nhất. Đây là mốc son, là dấu ấn quan trọng mang tính lịch sử, không chỉ cho sự phát triển của tỉnh, mà còn cho việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa, lịch sử đặc trưng của Huế. Thừa Thiên Huế từng là kinh đô của Việt Nam trong hơn 143 năm. Là một trong 3 đô thị lớn nhất của cả nước cùng với Hà Nội, Sài Gòn. 28 năm trước, đề án đưa Thừa Thiên Huế trở thành thành phố trực thuộc Trung ương, đầu tàu của miền Trung đã được trình lên Quốc hội khóa 9. Song rất tiếc, chưa hội đủ các điều kiện cần thiết nên chưa được thông qua. Sau lần lỡ hẹn đó, các thế hệ lãnh đạo luôn xác định toàn tỉnh phải trở thành thành phố trực thuộc Trung ương. Và giờ hành trình đã đến đích, Quốc hội đã thông qua nghị quyết thành lập thành phố Huế trực thuộc Trung ương. Đây là kết quả của sự kiên trì, nỗ lực và quyết tâm của nhiều thế hệ lãnh đạo và người dân Thừa Thiên Huế. Huế sở hữu 8 di sản văn hóa vật thể và phi vật thể của thế giới. Cùng gần 1.000 di tích lịch sử, là thành phố festival đặc trưng của Việt Nam, thành phố văn hóa ASEAN, thành phố bền vững môi trường ASEAN, thành phố xanh quốc gia nên đô thị Huế phát triển rất khác so với các đô thị trên cả nước. Việc phát triển đô thị Huế làm sao phải hài hòa giữa bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa với phát triển kinh tế. Đây là bài toán rất khó, đặt ra nhiều thách thức cho tỉnh. Với định hướng phát triển bền vững dựa trên nền tảng văn hóa, bảo tồn di sản, tỉnh Thừa Thiên Huế chấp nhận bỏ qua nhiều dự án đầu tư phát triển kinh tế mà có thể ảnh hưởng tiêu cực đến di tích, cảnh quan, môi trường. Để giải quyết vấn đề trên, từ lâu tỉnh đã xác định mô hình thành phố Huế trực thuộc Trung ương sẽ theo hướng giảm áp lực dân cư tập trung vào đô thị, hạn chế can thiệp, ảnh hưởng đến các di tích và cảnh quan kiến trúc truyền thống. Đẩy mạnh kêu gọi đầu tư để phát triển kinh tế song luôn kiên định mục tiêu phát triển gắn với việc giữ gìn cảnh quan môi trường và bảo tồn các giá trị di sản. Những khu vực cần giữ gìn sẽ tuyệt đối không đầu tư dự án gây tác động tiêu cực. Các ngành, lĩnh vực có khả năng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh như công nghiệp nặng, khai thác khoáng sản, nhiệt điện than, tỉnh cũng không kêu gọi đầu tư. Những năm qua, Thừa Thiên Huế tập trung đầu tư một số công trình dự án trùng tu, bảo tồn di tích cố đô Huế, di tích xuống cấp nghiêm trọng, hoàn thành đề án di rời dân cư, giải phóng mặt bằng khu vực một kinh thành Huế, các dự án chỉnh trang đô thị. Tỉnh cũng chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng dịch vụ, du lịch công nghiệp nông nghiệp phù hợp với các lợi thế của địa phương. Trong đó xác định du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn, công nghệ thông tin và truyền thông là đột phá, công nghiệp và nông nghiệp công nghệ cao là nền tảng. Việc thành lập thành phố Huế trực thuộc Trung ương trên nền tảng bảo tồn và phát huy giá trị di sản cố đô và bản sắc văn hóa Huế sẽ tạo điều kiện cho Huế khai thác tốt hơn các tiềm năng, thế mạnh về vị trí, di sản, văn hóa. Đây cũng là cơ hội để Huế trở thành một trong những trung tâm lớn, đặc sắc của Đông Nam Á về văn hóa, du lịch và y tế chuyên sâu đúng như nghị quyết của Bộ Chính trị đề ra. Với cơ chế đặc thù vừa được Quốc hội thông qua,
Thừa Thiên Huế có thêm nguồn lực khi 100% phí tham quan di tích được giữ lại để trùng tu di tích lịch sử văn hóa trên địa bàn. Tính trung bình, mỗi năm kinh phí trùng tu, bảo tồn di tích trên toàn tỉnh hơn 1.000 tỷ đồng. Bên cạnh đó, trở thành thành phố trực thuộc Trung ương sẽ tạo điều kiện thu hút nguồn lực để phát triển nhanh hơn. Đầu tư xây dựng các công trình hạ tầng được đồng bộ và hiện đại, các chính sách thuận lợi cho nhà đầu tư, góp phần đẩy mạnh nguồn thu ngân sách xứng tầm đô thị của quốc gia. Huế là nơi có nhiều di sản văn hóa và lịch sử, vừa phát triển kinh tế vừa phải bảo tồn giá trị văn hóa là bài toán khó, đòi hỏi sự khéo léo trong quy hoạch và quản lý. Mặc dù đã có những cải thiện, đầu tư cơ bản, song hạ tầng giao thông và dịch vụ vẫn cần được nâng cấp để đáp ứng nhu cầu phát triển đô thị và du lịch trong bối cảnh mới. Nguồn nhân lực chất lượng cao đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế, đặc biệt trong lĩnh vực du lịch và dịch vụ vẫn còn hạn chế. Bài toán để nâng cao đời sống người dân, đặc biệt là ở các vùng nông thôn và vùng xa, những nơi người dân chịu tác động bởi quá trình đô thị hóa cũng cần có những chính sách phù hợp. Huế dễ bị ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu, hứng chịu thiên tai bão lũ nhiều nên cần có các giải pháp ứng phó hiệu quả để bảo vệ cộng đồng và di sản văn hóa. Để vượt qua những thách thức này, thành phố Huế tương lai cần một chiến lược phát triển rõ ràng và sự phối hợp chặt chẽ giữa các cấp chính quyền, cộng đồng và các tổ chức xã hội. Nếu quý vị và các bạn thấy video này của Hồ Sơ TV có nhiều thông tin và hữu ích cũng như truyền tải nhiều thông điệp xác đáng thì hãy bình luận, chia sẻ và bấm thích video. Ngoài ra hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV để đón nhận những video mới nhất.